Masanobu Fukuoka, tác giả của cuốn Cuộc cách mạng một cọng rơm giống như một người thầy của mình. Tất cả những gì mà vườn nót học được về cách chăm sóc cây, về xây dựng khu vườn đều được lấy cảm hứng từ triết lý của cụ. Chúng mình muốn kể về bí quyết giá thể đất. Đây vừa là một tìm tòi riêng của vườn nót, vừa là câu chuyện chung của đất và cây khi được đem vào trồng trong nhà. All these microorganisms and millions more exist in soil. Giá thể là thuật ngữ lần đầu tiên được xuất hiện vào những năm 1861, nhưng mới chỉ trở nên phổ biến với các bạn trẻ trong khoảng 5 năm gần đây, khi trào lưu đưa cây nhà vào đô thị từ những năm 70 quay trở lại. Đúng vậy, nó chẳng khác gì với các xu hướng thời trang. Giá thể thật ra chứa rất ít hoặc không hề chứa đất, mà nó là tập hợp của các chất trồng khác nhau trộn lại. Khi biết đến việc tự trộn giá thể, việc chăm sóc cây của mình đã hoàn toàn thay đổi. Wow. Oh my goodness. Nhưng dù cố đến mấy, giá thể không thể tốt được bằng đất rừng theo hướng thuận tự nhiên. Mỗi khi một chiếc lá rụng xuống, chúng rơi vào một lưới thức ăn nhộn nhịp trong đất. Trong lưới thức ăn bất tận này, chúng xây nên một hệ thống tự vận hành. Những sinh vật như giun đất liên tục cày xới, tạo nên lá phổi của đất, giúp trao đổi không khí sạch với bên ngoài và hỗ trợ bộ rễ của cây một cách tự nhiên. Thế nhưng mà giun đất lại khó sống được trong nhà, đơn giản vì chỗ thức ăn của nó đã bị ngắt. Một cái cây lớn lên tuân theo một thứ mà mình gọi là quy luật hình tam giác. Bình thường chúng ta chỉ đáp ứng được 2 trong số 3 thứ này. Phân thuốc giúp sản xuất nhanh, giá thành rẻ, cây đủ đẹp để bán nhưng lại hy sinh chất lượng. Loại đất nền mùn dừa này bản chất chả có tí dinh dưỡng nào. Nó chỉ là giá đỡ cho rễ cây. Phân hóa học, thuốc kích thích, thuốc bảo vệ thực vật, tất cả những loại thuốc này đều được bơm vào từ bên ngoài theo dạng tưới hoặc là tan chậm. Sau khi bạn mua cây về, phân thuốc dần dần bị rửa trôi hết. Cái cây sẽ thoái hóa và yếu dần. Hai troppo sole, poco sole, cos'è che vuoi? Più acqua, meno acqua. Giá thể sinh ra chính là để kiểm soát. Bằng cách thay đổi thành phần và tỷ lệ, người ta đã sáng tạo ra các công thức trộn giá thể khác nhau để cố gắng mô phỏng lại đất tự nhiên. Công thức càng phức tạp, tinh vi, càng thể hiện sự bất lực của con người trước các khó khăn mà họ tự tạo ra. Công thức không quan trọng, cách tiếp cận nó mới là điều mấu chốt. Ta buộc phải làm rất nhiều để có thể không làm gì cả. Chất nền, dinh dưỡng, khả năng giữ vững cấu trúc và tỷ lệ giữa chúng. Có một số công thức thì tốt hơn các công thức khác, bởi vì nó ngăn chặn được nhiều vấn đề hơn. Và chúng không thể rẻ được. Bạn còn nhớ quy luật hình tam giác chứ? Thật mỉa mai khi con người luôn có năng lực tự làm khó mình. Chúng ta bắt đầu nền nông nghiệp, hy vọng đáp ứng lương thực cho nhiều miệng ăn. Kết cục khiến thực đơn ngày nay còn nghèo nàn hơn cả tổ tiên của mình. Chúng ta bơm cho cây đủ thứ mà chúng ta nghĩ là dinh dưỡng, để chất độc ngấm xuống các mạch nước ngầm giết hại các sinh vật vốn là nguồn dinh dưỡng miễn phí cho cây. Chúng ta khai thác khoáng sản, uốn nắn những con sông, xây đường xây cầu để kết nối, để rồi thiên tai, lũ lụt ngày một chia cách chúng ta. Quay lại với câu chuyện về giá thể. Nếu bạn hy vọng một công thức nào đó thần thánh sẽ giúp bạn giải quyết mọi chuyện thì hãy nhớ rằng Đất tốt không đơn thuần là đất cát. Đất là một thực thể sống, một mối quan hệ. Và mối quan hệ thì cần được nuôi dưỡng và vun đắp.